quần cấp hàng. Cô thêm giá gì để có tin mẹ làm tiếp. Mấy thằng thứ đây. Sao đây là người đâu? Cái bác nó được. Để con phải nó thay quần áo nó ở đây rồi cái áo. sáng sớm là chỉ để xe đi nơi luôn. Còn đồ mà về Tết rồi nghe được.